Remember when you told me that I should take it slow, but I can't stay when the world is waiting. I'm too used to being on my own. Hearts will break, but I have to chase it. I'm dancing on the edge again. The wind is calling my name. I'm dancing on the edge again. This time I'm not looking Hello mọi người, là mình Uyên đây. Ở video trước, bọn mình đã set up xong phòng làm việc và ngay lúc đó mình cũng đã nhen nhóm ý tưởng về một thư viện nhỏ rồi. Sau khi nghiên cứu cách sắp xếp, lần lượt tham khảo một vài nơi thì mình cũng đã hoàn thành xong bản thiết kế cho nó. Việc đầu tiên của chúng mình là cần biết được chính xác số lượng gỗ để có thể làm thư viện này. Vì đang làm mà thiếu thì lại phải đợi mua cũng mất khá nhiều thời gian. Mua thừa thì lại vừa tốn tiền, lại vừa không có chỗ để. Nên từ khâu đo đạc, thiết kế là tụi mình đã phải tính toán rất cẩn thận và thống kê rõ ràng mua bao nhiêu thanh gỗ ứng với từng kích thước khác nhau. Mình lựa chọn mua gỗ thông. Ưu điểm của gỗ thông là nhẹ, giá thành rẻ và ít bị mối mọt. Gỗ thì đã được qua xử lý và mài mịn rồi. Vì mình chỉ có thể lựa chọn gỗ theo kích thước mà người bán đã định sẵn thôi, nên chắc chắn khi mua về mình vẫn phải cắt gọt đi một chút để phù hợp với thiết kế. Nhưng mình sẽ cố gắng làm sao để hạn chế nhất có thể. Vì thi công trong nhà thì rất là bụi, mà nhà mình lại có trẻ con, cho nên làm đến đâu thì mình sẽ cố gắng dọn dẹp sạch sẽ luôn đến đấy. Bức tường này vốn đã có một chiếc kệ ống nước rồi. Mình không muốn tháo nó ra vì sẽ làm xấu tường, mà bỏ đi thì cũng rất là tiếc, nên mình vẫn giữ lại và thiết kế thư viện bao trùm nó luôn. Để thi công thư viện được dễ dàng thì mình sẽ chia nó thành từng phần và sau đó ghép chúng lại với nhau. Để nói về lý do mình muốn làm thư viện tại nhà thì chắc chắn là vì mình thích đọc sách rồi. Ngày mình còn bé không có nhiều lựa chọn giải trí như bây giờ. Khi đó thì mình đã bắt đầu làm bạn với truyện tranh. Chắc hẳn mọi người cũng đã quá quen thuộc với những bộ truyện tranh như là Doraemon, 7 viên ngọc rồng, Ninja loạn thị. Thực sự thì nó đã mang lại cho mình rất nhiều niềm vui ở cái lứa tuổi đấy. Dần dần thì mình bắt đầu đọc sang truyện ngắn, tiểu thuyết, rồi đến những cuốn sách với nhiều thể loại khác nhau. Điều khiến mình hứng thú với những cuốn sách này là những nội dung mà nó muốn truyền tải. Mỗi cuốn sách đều mang lại cho mình một cảm giác mới mẻ, như thể mình đang được bước vào một hành trình khác nhau. Đó là lý do mình luôn tìm thấy niềm vui trong việc đọc, bởi vì sách mở ra những thế giới mà mình chưa từng được biết đến. Không phải lúc nào mình cũng có thể đi khắp mọi nơi, tự mình trải nghiệm hết mọi thứ được, nên mới cần đến những cuốn sách để giúp mình có thể khám phá mọi ngóc ngách của thế giới thông qua những trải nghiệm của tác giả mà không cần phải di chuyển đôi chân. Should take it slow, but I can't stay when the world is waiting. I'm too used to being on my own. Hearts will break, but I have to chase it. I'm dancing on the edge again. The wind is calling my name. Việc xây dựng thư viện tại nhà không chỉ là một dự án cá nhân của riêng mình, mà là kết quả của sự hợp tác và chia sẻ ý tưởng của mình và chồng. Bọn mình trao đổi ý tưởng, thiết kế và cách thức sắp xếp sao cho phù hợp với sở thích và nhu cầu của cả hai. Mỗi lần mình cảm thấy vướng mắc thì chồng của mình sẽ là người tìm hiểu, giúp mình nhìn nhận ra vấn đề một cách dễ dàng hơn. Tuy vẫn hay cãi nhau, nhưng thật sự thì mình cảm thấy rất may mắn vì luôn có chồng bên cạnh ủng hộ và giúp đỡ mình. Nếu không thì có lẽ còn lâu thư viện này mới có thể thực hiện được.
Không chỉ làm đẹp cho căn nhà mà chúng mình còn tạo ra những khoảnh khắc vui vẻ bên nhau nữa. Mọi người biết không, mình vẫn luôn mơ ước về một thư viện tại nhà với một góc đọc sách nho nhỏ. Khi chúng mình chuyển về sống ở chung cư, căn hộ khá nhỏ, nên dựa vào nhu cầu lúc ấy mình đã không ưu tiên cho việc làm một góc thư viện, mà chỉ là một chiếc giá sách ống nước cùng với chiếc bàn làm việc đặt ở phòng khách mà các bạn vẫn thấy trong các vlog của mình. Thật sự thì chiếc giá sách đấy rất là đẹp và mình cũng rất là thích nó. Nhưng nó khá là nhỏ và không thể chứa được hết chỗ sách mà mình có. Thi thoảng mình còn đi mua thêm sách về nữa. Thế là mình phải cất sách vào thùng cát tông hoặc bất cứ chỗ nào có thể. Mấy hôm nay trời cứ mưa suốt nên mình cũng chẳng có đi đâu. Sau khi đưa con đi học là chúng mình cũng quay trở lại làm việc luôn. Hai đứa cũng cố gắng làm ngày làm đêm để cho xong sớm nhất có thể. Phần vì thích, phần cũng vì muốn nhà cửa được gọn gàng. Chứ nhìn cái đống sách và đống gỗ đang bày la liệt trong phòng là mình không muốn làm việc gì khác nữa rồi. Thực ra thì số lượng sách hiện tại của mình sẽ không phủ kín được hết chiếc thư viện này đâu. Nhưng mà mình còn nghĩ đến tương lai dài sau này, chắc chắn mình vẫn sẽ mua thêm sách. Nên đằng nào cũng thế, mắc công một lần thì mình sẽ làm to hẳn luôn. Cứ nghĩ đến việc mình sắp có chỗ để trưng bày hết đống sách này là mình đã cảm thấy háo hức lắm rồi. Giờ sẽ là công đoạn sơn gỗ. Mình thích màu tối nên sẽ lựa chọn màu nâu cánh gián. Sơn gốc nước như mình đang dùng thì khô rất là nhanh và không hề bị nặng mùi. Nếu thích màu đậm thì có thể lau thêm lần nữa, nhưng mà mình thấy chỉ cần sơn một lớp là màu lên cũng đủ đẹp rồi. Sơn nhanh mà không ngờ lâu phết các bạn ạ. Chúng mình vừa mới sơn xong đấy. Ui, gần 2 giờ sáng rồi. Có lẽ là công việc thì mình sẽ tiếp tục vào ngày mai. Ngày mai thì mình sẽ sơn cho nó thêm một lớp sơn phủ nữa ra bên ngoài là hoàn thành xong rồi đấy. Còn bây giờ mệt quá rồi. Hẹn gặp lại các bạn vào ngày mai nhé. Đúng ra trước khi lắp ráp các thanh gỗ vào với nhau thì mình nên sơn gỗ cho xong để tránh phải leo trèo như mình bây giờ. Nhưng vì không có không gian để phơi toàn bộ chỗ gỗ này và để tiết kiệm thời gian thì chúng mình đã dựng giá sách lên trước. Được cái hai đứa cùng làm cho nên cũng khá là nhanh. Bọn mình vừa mới sơn phủ xong. Lớp phủ bóng này thì có tác dụng là bảo vệ gỗ, giúp gỗ không thấm nước và tránh ẩm mốc. Bọn mình cũng dễ dàng vệ sinh hơn. Sơn thì khô khá là nhanh nên chỉ cần một lúc nữa là chúng mình có thể xếp sách lên giá được rồi. Giới thiệu với mọi người, đây chính là toàn bộ tài sản của mình. Cỡ cũng đâu đó khoảng 200 cuốn. Tất cả chỗ sách này được mình mua và giữ từ ngày còn sinh viên đến bây giờ.
Mình có rất nhiều thể loại sách khác nhau, từ tiểu thuyết, sách tâm lý đến những tác phẩm lịch sử, nghệ thuật, nấu ăn hay là trồng cây. Cái này cùng ăn uống này, giảm thiểu chất thải, ăn và ăn khoan này, và xuống điện cầu. Tưởng công đoạn cuối sẽ đơn giản nhưng không hề. Việc sắp xếp sách cũng khiến mình mất khá là nhiều thời gian. Có rất nhiều cách để bạn có thể sắp xếp khác nhau. Đó là bạn có thể sắp xếp theo màu sắc, theo tác giả, độ ưu tiên đọc hay là sở thích cá nhân. Nhưng mình thì mình đang sắp xếp theo cách thông thường nhất, đấy là theo thể loại sách. Mỗi loại sẽ là một ô, tuy nhiên với những sách có kích thước khác nhau, to quá hoặc là nhỏ quá thì mình đành gộp chung những thể loại khác cùng cỡ vào vậy. Một yếu tố nho nhỏ mà mình có thể giúp thư viện trở nên sinh động hơn, đó là khi xếp sách, mình có thể xen kẽ vào giữa những món đồ trang trí như là cây cảnh, tranh, đèn, lọ hoa, bất cứ những gì bạn thích, hay là như những mô hình mình dùng để chạm sách đây. Món đồ này mình được bạn tặng và sau đó thích quá nên cũng tự mua thêm vài bộ khác để về lắp ráp. Mình thấy nó không chỉ tạo nên thêm điểm nhấn cho thư viện mà còn giúp mình cảm thấy thư giãn hơn. Vậy là thư viện của mình cuối cùng đã hoàn thiện rồi. Thư viện tại nhà với góc đọc sách thoải mái và ấm cúng từ lâu đã là mơ ước của mình. Và hôm nay mình cũng đã đưa mơ ước đó trở thành hiện thực. Mình thật sự rất thích chiếc thư viện này. Còn các bạn thì sao? Thì hãy để lại bình luận ở bên dưới cho mình biết nhé. À, nếu được thì hãy giới thiệu cho mình tác giả và cuốn sách yêu thích của bạn nha. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video sau. Bye bye.